Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, tôi mở cửa phòng ngủ, cửa mở ra, một con gấu xuất hiện. Chuyện gì vậy chứ? Ở trong nhà, sao lại có gấu? Nửa đêm trong phòng khách có tiếng động. Tôi bị đánh thức. Là kẻ trộm sao? Nhưng trước mắt đột nhiên lóe lên mấy dòng chữ đừng nhúc nhích. Đó là gấu đây. Nhanh giả vờ ngủ, thính giác của gấu rất nhạy cảm đấy. Thôi rồi, động vật ở sở thú đã trốn thoát rồi. Ngón tay tôi dừng lại giữa không trung. Những từ này là chuyện gì đây? Tôi thấp giọng thì thầm. Một trận báo bình luận lập tức đáp lại. Cô ấy đang nói chuyện. Cô ấy thức tỉnh rồi. Trời ơi, nhân vật này vậy mà lại nhận ra mình là một nhân vật hoạt hình sao? Trong lòng tôi dấy lên những nghi vấn. Nhân vật hoạt hình gì cơ? Tôi không thể chấp nhận. Tôi thì thầm. Bình luận bùng nổ ngay lập tức. Cô ấy thật sự muốn phản kháng kịch bản kia. Đừng chống cự, cô sẽ chết thảm lắm đấy. Tôi thấy một bóng đen khổng lồ trong phòng khách. Thật sự là gấu. Lẽ nào động vật trong vườn thú bên cạnh chung cư đã trốn thoát sao? Tiếng bước chân của gấu càng ngày càng gần hơn. Tôi sợ đến nỗi không dám động đậy trên giường. Màn hình bật lên một lần nữa. Gấu sắp cắn cô rồi. Chạy đi, đừng chờ chết nữa. Tôi lăn từ trên giường xuống đất. Trước khi gấu phản ứng lại, chạy vào phòng ngủ thứ hai và khóa cửa lại. Tôi dựa vào sau cánh cửa, nghe thấy tiếng gấu cào cửa. Nhịp tim vang như sấm. Tôi kéo ngăn kéo tủ ở đầu giường ra, tìm thấy một chai xịt chống sói. Lúc này tiếng bước chân lại dần dần xa đi. Gấu dường như bị thu hút bởi một thứ khác nên đã đi rồi. Bình luận tiếp tục trôi đi. Nó đi rồi, hay giờ hãy nhanh chóng đóng cửa sổ lại đi. Cẩn thận đừng để nó phát hiện ra cô. Tôi lặng lẽ bước ra khỏi phòng ngủ phụ, định đóng cửa sổ phòng khách lại. Lúc này điện thoại rung lên. Là tin nhắn từ người hàng xóm Huyên Huyên của tôi. Ma Hoa, bên ngoài có gấu. Cửa nhà tớ sắp bị nó cào xước rồi. Cứu tớ với. Lúc này bình luận lại nổ ra. Đừng đi, nguy hiểm lắm. Cứu cô ấy đi, cô ấy là hàng xóm của cô mà. Tôi do dự, nhưng Huyên Huyên bình thường đối xử với tôi rất tốt. Tôi không thể thấy chết mà không cứu được. Tôi nhặt một cái chai thủy tinh rỗng lên, ném mạnh vào đầu bên kia của hành lang. Con gấu bị thu hút bởi âm thanh, quay người rời đi. Bình luận hiển thị, thông minh lắm. Mau đi cứu Huyên Huyên đi, cẩn thận, gấu có thể quay lại đấy. Tôi nhân cơ hội xông ra cửa, chạy đến cửa nhà Huyên Huyên và gõ cửa thật mạnh. Huyên Huyên, mau mở cửa ra, con gấu bị tớ dẫn đi rồi. Huyên Huyên mở cửa ra. Tôi chạy vào giúp cô ấy khóa cửa lại. Rốt cuộc là có chuyện gì đang xảy ra ngoài đó vậy? Huyên run rẩy hỏi. Tôi nói với cô ấy về những con vật trong sở thú đã chạy trốn. Mặt cô ấy càng trắng bệch hơn. Vậy chúng ta phải làm gì đây? Cô ấy thấp giọng hỏi. Tôi đang định trả lời. Đột nhiên lại nghe thấy tiếng bước chân thấp bên ngoài cửa truyền tới. Màn hình bình luận tiếp tục trôi. Nhanh chóng tìm thứ gì đó để chặn cửa đi. Hãy tìm cách giữ cửa lại đi. Tôi nhìn khắp nơi xung quanh, tìm thấy một kệ sách dày ở ngay bên góc tường. Tôi và Huyên Huyên đã cố gắng hết sức để đẩy nó ra sau cánh cửa. Tiếng gấu cào cửa ngoài cửa từ từ suy yếu. Gấu dường như đã bỏ đi rồi. 10 phút sau, bên ngoài đột nhiên có tiếng gõ cửa truyền đến. Một giọng nói vang lên. Tôi là quản lý đây. Tôi đến để xem nhà bạn có bị phá hủy không. Bên ngoài có người sao? Huyên Huyên thì thầm hỏi. Tôi cau mày nhìn qua mắt mèo. Nhìn thấy một con mắt đỏ tươi đang nhìn chằm chằm vào tôi. Đó không phải mắt của con người. Phần bình luận nổ tung ngay lập tức. Đừng mở cửa. Đó là con khỉ ngụy trang đấy. Nhưng con khỉ này thật xảo quyệt quá. Đừng để bị lừa đấy. Tôi bịt miệng không dám lên tiếng. Bên ngoài có tiếng thì thầm của khỉ truyền tới. Sao cô ta lại không bị lừa? Bỏ đi, đổi sang nhà khác đi. Đợi dẫn thứ kia đến nơi thì cô ta chết chắc rồi. Tiếng cười của con khỉ vang lên thật chói tai. Nghe thấy, tôi lạnh cả người. Ngay lúc này, ngoài cửa lại có tiếng bước chân nặng nề truyền tới. Tiếng hét của con khỉ ngừng lại. Chạy đi, thứ đó đến đây rồi. Tiếng hét của con khỉ dần dần biến mất. Có vẻ như nó đã bị dọa chạy mất. Huyên Huyên thì thầm hỏi, bọn nó đi rồi sao? Tạm thời đi rồi, nhưng chúng ta không thể buông lỏng cảnh giác được. Tôi đã báo cảnh sát 10 phút trước rồi. Đến lúc đó cảnh sát đến, chúng ta sẽ ổn thôi. Bình luận lại chuyển động, tôi không thể chịu đựng được người phụ nữ này mà. Cô có thể đừng nói nhảm nữa được không? Đừng quên vẫn còn thứ đó chứ. Thứ đó rốt cuộc là thứ gì vậy? Tôi thì thầm. Huyên Huyên cũng nhích qua chỗ tôi, lo lắng nhìn ra ngoài cửa. Thì thầm hỏi bên ngoài rốt cuộc là cái gì thế? Tôi lắc đầu, không biết nữa, nhưng chắc chắn còn đáng sợ hơn cả gấu và khỉ. Ngay lúc này, điện thoại lại rung lên, là tin nhắn từ quản lý, mọi người đừng ra ngoài. Đừng mở cửa, động vật ở sở thú nổi điên bỏ chạy và đã cảnh sát đang trên đường đến đây. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm một hơi, nhưng phần bình luận lại khiến tôi căng thẳng trở lại. Đừng vui mừng quá sớm, lần đầu tiên cảnh sát sẽ đến, nhưng kết quả là toàn bộ quân đội bị tiêu diệt. Sắc mặt Huyên Huyên lại càng thêm nhợt nhạt. Cô ấy run rẩy và nói, chúng ta phải làm gì bây giờ? Chúng ta chỉ có thể đợi thôi, đồng thời chuẩn bị cho kỹ. Nếu những con vật đó thực sự xông vào, chúng ta phải có ít nhất một đồ phòng thân. Tôi tìm thấy một thanh sắt ở góc tường. Tôi cầm thanh sắt lên và đưa cho Huyên Huyên. Mình thì cầm chặt bình xịt chống sói. Nếu bọn chúng thực sự xông vào,
Chúng ta chỉ có thể đánh thôi, tôi thì thầm nói. Huyên Huyên gật đầu. Phần bình luận chuyển động, mau trốn vào trong phòng ngủ đi. Đừng ở trong phòng khách nữa, chuẩn bị vũ khí đi. Sẵn sàng phản công bất cứ lúc nào. Đừng sợ, mọi người sẽ cầm cự được đến khi thời gian trôi qua từng phút từng giây. Bên ngoài đột nhiên có tiếng gõ cửa gấp gáp vang lên, ngay sau đó là một giọng nói quen thuộc truyền vào. Ma Hoa, là tôi đây, tôi là cảnh sát đây. Mau mở cửa ra đi. Tôi ngơ ra, phần bình luận lúc ấy nổ tung. Thật sự là cảnh sát sao? Đừng mở cửa, có thể lại là khí ngụy trang đấy. Mau kiểm tra camera giám sát xem đi. Có phải là cảnh sát thật không? Huyên Huyên lo lắng nhìn tôi. Thì thầm hỏi phải làm sao đây? Là thật hay giả vậy? Tôi nhanh chóng đi đến bên cửa, nhìn ra ngoài thông qua mắt mèo. Ngoài cửa có một người mặc đồng phục cảnh sát đang đứng đó, nhưng động tác cứng ngắc máy móc, đôi mắt trống rỗng. Phần bình luận tiếp tục chuyển động, đừng mở cửa. Ánh mắt qua hơn nơi không đây đúng. Là con khỉ ngụy trang đây. Mau nhìn tay hắn đi, bàn tay của khỉ không giống với người. Tôi thì thầm với Huyên Huyên đừng mở cửa. Tớ cảm thấy có gì đó không ổn. Ngay lúc này, cảnh sát ngoài cửa lại đột nhiên lên tiếng. Giọng nói chói tai, nhanh mở cửa ra, nếu không tôi sẽ phá cửa đấy. Cánh cửa phát ra tiếng đập mạnh rất lớn, giá sách rung theo rất dữ dội, phát ra tiếng lạch cạch ồn ào. Huyên Huyên run rẩy nói cửa sắp không giữ được nữa rồi. Phần bình luận chuyển động điên cuồng, mau trốn đi. Chúng sắp phá hỏng cửa rồi, mau chui vào tủ quần áo trốn đi. Đừng hoảng sợ, sẵn sàng đánh trả. Tôi thấy một tủ quần áo lớn đặt trong phòng ngủ. Nhanh lên, Huyên Huyên. Cậu mau chui vào tủ quần áo và trốn đi. Tôi vội vã vào bếp lấy một con dao, lại cầm thêm một bình nước nóng. Cuối cùng nhanh chóng trốn vào tủ quần áo, cố gắng không tạo ra bất kỳ tiếng động nào. Cuối cùng cửa bị phá tung ra kèm theo đó là một tiếng động lớn, giá sách bị đẩy rơi xuống đất. Ngay sau đó là một tiếng cười chói tai. Đó là tiếng của mấy con khỉ. Trong tủ quần áo tối quá, tôi sợ lắm. Yên lặng quá, tôi có thể nghe thấy cả tiếng tim đập của nữ chính. Chúng vào phòng rồi, mau chuẩn bị đánh trả đi. Đừng hoảng sợ, chúng tôi đều đang theo dõi bạn đây. Bên ngoài tủ im lặng như tờ, chỉ thỉnh thoảng có tiếng bước chân nhẹ nhàng truyền đến. Tôi có thể cảm nhận được con khỉ đang tìm kiếm trong phòng khách. Không có ai ở đây cả, chúng ta đã đi sai chỗ rồi sao? Âm thanh của một con khỉ truyền đến. Không thể nào. Rõ ràng tao nghe thấy tiếng động bên trong này. Một con khỉ khác trả lời. Trốn ở đâu rồi? Không phải nó thực sự đã đi ra ngoài rồi chứ? Tôi nắm chặt tay Huyên Huyên, bảo cô ấy không được lên tiếng. Ngay sau đó lũ khỉ ùa vào phòng ngủ. Tôi nghe thấy tiếng cậy khóa rất nhẹ. Tiếp theo đó là tiếng cửa bị đẩy ra. Trái tim tôi sắp nhảy lên đến cổ họng, lòng bàn tay đầy mồ hôi lạnh. Trông thật sự như không có ai. Chúng ta mau đi thôi, đừng lãng phí thời gian nữa. Đi thôi, đi thôi. Tôi hơi thả lỏng một chút, nhưng lời cảnh báo từ phần bình luận lại khiến tôi lo lắng ngay lập tức. Đừng để bị lừa, có thể đó là mưu đồ của khỉ đấy. Đừng buông lỏng cảnh giác. Tôi còn chưa kịp phản ứng, cửa tủ quần áo đột nhiên bị kéo ra. Mắt tôi sáng lên, ngay sau đó là 3 đôi mắt đỏ rực đang phát sáng, làm tôi sợ chết khiếp. Hi hi, lừa mày đấy. Tao đã ngửi thấy từ lâu rồi. Khoảnh khắc này, tôi và phần bình luận đều phát ra tiếng hét hoảng sợ. Mau hất nước đi, đừng do dự nữa. Mau hất nước đi, hất nước nóng đi. Đừng để bọn chúng đến gần cô. Thấy mấy con khỉ đưa tay ra định bắt tôi không ngần ngại lấy nước nóng trong bình đun nước, hất thẳng ra ngoài. Nước sôi nóng ngay lập tức đổ lên người những con khỉ. Bọn chúng kêu đau đớn, từ từ lùi lại. Phần bình luận nổ tung ngay lập tức. Làm tốt lắm, hất nó đi, mau chạy đi. Trong khi chúng còn đang hoảng loạn, tôi và Huyên Huyên đã nắm lấy cơ hội này, nhanh chóng lao ra khỏi tủ quần áo. Mau chạy ra ban công đi, ban công có lối thoát hiểm. Đừng do dự nữa, mau chạy đi. Đừng chờ chết nữa. Tôi phản ứng lại, kéo Huyên Huyên chạy ra ban công. Cửa ngoài ban công là cửa kính, nhưng may là không bị khóa. Bên ngoài ban công có một lối thoát hiểm hẹp. Tôi cẩn thận men theo lan can trèo xuống. Huyên Huyên đi theo phía sau tôi, thân thể không ngừng run rẩy. Nhanh lên, chúng ta xuống tầng 1 chờ cảnh sát. Tôi thì thầm nói. Huyên Huyên gật đầu, nhưng động tác của cô ấy lại có vẻ chậm chạp và vụng về. Ngay lúc này, trên lầu truyền đến một loạt âm thanh gầm gừ trầm thấp. Ngay sau đó, có một bóng đen khổng lồ nhảy từ trên lầu xuống, rơi xuống ngay lan can bên cạnh chúng tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn lên, đó là một con gấu đen khổng lồ, trong mắt nó ánh lên ánh sáng hung ác. Chạy đi, tôi lớn tiếng hét lên, dùng sức đẩy mạnh Huyên Huyên một cái. Chúng tôi lao xuống lối thoát hiểm, nhưng gấu đen lại di chuyển nhanh hơn. Nó đang dần tiến về phía chúng tôi. Mau dùng bình xịt chống sói đi, phun vào mắt của nó. Đừng sợ, cô sẽ làm được mà, mau chạy đi. Tôi cầm bình xịt chống sói lên, nhắm vào mắt gấu đen và phun hơi cay ra. Con gấu đen phát ra một tiếng gầm đầy đau đớn, tạm thời bị đẩy lùi, nhưng tôi biết nó sẽ sớm tấn công một lần nữa.
Nhanh lên, tôi kéo Huyên Huyên tiếp tục chạy xuống lầu. Nhưng chân cô ấy đột nhiên vấp phải lan can. Cả người ngã nhào xuống đất. Tôi quay đầu nhìn lại, con gấu đen đang tiến về phía chúng tôi. Huyên Huyên, mau đứng dậy đi, tôi lớn tiếng hét lên, nhưng Huyên Huyên đã sợ đến mức gục xuống đất không thể nhúc nhích được. Chính ngay lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra lời nói của những người bình luận. Đập vào đầu nó đi, đừng sợ, cô có thể làm được mà, mau chạy đi. Tôi cầm thanh sắt lên, đập mạnh vào đầu gấu đen. Gấu đen gầm lên một tiếng đầy đau đớn, quay lưng bỏ chạy. Chúng ta mau đi thôi, tôi kéo Huyên Huyên tiếp tục chạy xuống. Cuối cùng cũng đã đến tầng 1 rồi, tôi đỡ cô ấy trốn vào một góc. Thì thầm nói chúng ta ở đây chờ cảnh sát. Sắc mặt Huyên Huyên tái nhợt, cô ấy thì thầm nói cảm ơn. Tôi lắc đầu, chúng ta là hàng xóm mà. Việc nên làm thôi. Đúng lúc này, phía xa có tiếng còi báo động vang lên. Tôi ngẩng đầu lên, trong lòng tràn đầy hy vọng. Cảnh sát đến rồi, chúng ta được cứu rồi. Huyên Huyên cũng gật đầu, trong mắt lóe lên một chút hài lòng. Nhưng phần bình luận lại đột nhiên trở nên kỳ lạ. Đừng vui quá sớm, mọi chuyện không đơn giản như vậy đâu. Nữ chính hãy cẩn thận có bẫy. Trái tim tôi thắt chặt lại. Giọng điệu của phần bình luận khiến tôi nhận ra cơn ác mộng này có thể vẫn chưa kết thúc được. Tiếng còi báo động càng ngày càng gần. Tôi nắm chặt tay Huyên Huyên, thì thầm nói với cô ấy rằng bất kể chuyện gì xảy ra, cậu cũng đừng động đậy nhé, chờ cảnh sát đến đón chúng ta thôi. Huyên Huyên gật đầu, nhưng ánh mắt cô ấy vẫn tràn đầy sợ hãi. Ngay lúc này, đèn xe cảnh sát ở xa nhấp nháy, mấy chiếc xe cảnh sát dừng ở trước cổng chung cư. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng phần bình luận lại chuyển động, lại khiến tôi căng thẳng trở lại. Đừng ra ngoài, mấy con khỉ đó có thể vẫn còn ở đây. Cẩn thận, trong cảnh sát cũng có ngụy trang. Đừng lơ là, khỉ biết bắt chước mọi thứ đấy. Nữ chính, cẩn thận, đừng để bị khỉ lừa. Tôi ngạc nhiên một hồi, nhưng lúc này không còn thời gian để do dự. Tôi đỡ Huyên Huyên dậy, từ từ bước ra khỏi góc trú ẩn, đi về phía xe cảnh sát. Nhưng ngay khi chúng tôi vừa bước vài bước, một bóng người quen thuộc đã bước ra từ bóng tối. Đó là Thím Dương. Sắc mặt Thím Dương tái nhợt, trong ánh mắt mang theo chút sợ hãi. Bà ấy nhìn thấy chúng tôi thì lập tức chạy qua. Mahia, cuối cùng mọi người cũng ra rồi, mau đi với tôi. Cảnh sát đang đợi ở cửa. Tôi do dự một chút. Thím Dương, thím về trước đi ạ, bọn con sẽ chờ cảnh sát đến đón. Sắc mặt Thím Dương đột nhiên trở nên hơi kỳ lạ. Đừng ngớ ngẩn, cảnh sát đã đến đây rồi mà. Mau đi với tôi đi. Giọng điệu của bà ấy có chút khẩn trương, khiến tôi càng nghi ngờ hơn. Đừng đi với dì Dương, cô ấy có thể đã bị con khỉ điều khiển rồi. Cẩn thận, những con khỉ đó có thể đã lẻn vào lực lượng cảnh sát. Đừng tin bà ta, ánh mắt của Thím Dương không đúng. Nữ chính, cẩn thận, đừng để bị bà ta lừa. Trái tim tôi thắt chặt lại, nhưng lúc này không còn thời gian để suy nghĩ nữa. Tôi mạnh mẽ đẩy Thím Dương ra, kéo Huyên Huyên chạy về hướng xe cảnh sát. Ngay lúc này, Thím Dương đột nhiên hét lên, ở đây có kẻ chạy trốn, mau bắt lấy chúng. Tôi sửng sốt, nhưng cảnh báo từ phần bình luận lại khiến tôi phản ứng ngay lập tức. Tôi kéo Huyên Huyên tiếp tục chạy nhanh. Nhưng lúc này, có rất nhiều bóng người bước ra từ bóng tối. Đó là người mặc đồng phục cảnh sát, nhưng ánh mắt bọn họ lại lạnh lùng khác thường, như thể không phải con người vậy. Mau chạy đi, đó không phải cảnh sát đâu. Đừng quay đầu lại, cứ chạy thẳng ra ngoài đi. Mau chạy đi, mặc kệ bọn họ. Nữ chính mau chạy đi, đừng nhìn lại. Tôi cắn chặt răng, dùng sức kéo mạnh Huyên Huyên, chạy thẳng về phía cửa chung cư. Ngay khi chúng tôi sắp ra khỏi cửa chung cư, một bóng đen khổng lồ từ trên trời rơi xuống, chắn ngang trước mặt chúng tôi. Đó là một con gấu nâu khổng lồ, ánh mắt nó hung dữ, tiếng gầm trầm thấp vang lên trong miệng. Không, nữ chính mau chạy đi, mặc kệ cô ta đi. Trời ơi, nữ chính, hãy kiên trì lên, đi, mặc kệ cô ta. Cảnh báo từ phần bình luận hiện lên thì cũng đã không kịp nữa. Tôi mạnh mẽ đẩy Huyên Huyên sang một bên, tự mình cầm lấy thanh sắt, đập mạnh vào đầu gấu nâu đang hung hăng xông đến. Gấu nâu di chuyển càng nhanh hơn, nó mạnh mẽ giơ nanh vuốt về phía tôi. May mà tôi tránh được kịp thời, mới không bị tóm lấy. Gấu nâu không cam lòng gầm thấp từng bước đến gần. Mỗi bước nó đi đều làm cho mặt đất rung chuyển. Tôi nắm chặt cây gậy sắt trong tay. Ma Hoa cẩn thận. Huyên Huyên đột nhiên nắm lấy cánh tay tôi từ phía sau. Tôi vô thức quay đầu lại, nhưng lại nhìn thấy trong mắt cô ấy hiện lên một tia cảm xúc phức tạp. Cẩn thận, mắt của Huyên Huyên không đúng. Đừng quay đầu lại, mau chạy đi. Trời ơi, trước nay tôi chưa từng nghĩ tôi sẽ lo lắng về một nhân vật hoạt hình đến vậy. Nhưng tôi đã không kịp phản ứng nữa rồi. Huyên Huyên dùng sức đẩy mạnh. Tôi mất thăng bằng, cả cơ thể đổ về phía trước, đâm thẳng vào móng vuốt của con gấu nâu. Tôi cảm thấy đau nhói một trận. Ngay sau đó tôi đã bị một sức mạnh khổng lồ quật ngã xuống đất. Tiếng gầm của gấu nâu vang vọng trong tai tôi. Tôi nhắm mắt lại, tưởng mình sắp chết đến nơi rồi. Ngay khi con gấu nâu chuẩn bị tấn công lần nữa,
Phía xa đột nhiên có một tiếng súng vang lên. Viên đạn ghim trúng đầu con gấu nâu một cách chính xác. Nó phát ra một tiếng gào thét, thân thể khổng lồ bỗng nhiên ngã xuống đất, nằm yên bất động. Tôi nằm trên mặt đất thở hổn hển. Tim đập thình thịch một cách kịch liệt. Bên tai là tiếng còi báo động và tiếng hô hào của cảnh sát. Tôi cố gắng đứng dậy, quay đầu nhìn về hướng Huyên Huyên. Cô ta đã bị một cảnh sát khác khống chế lại rồi. Trong ánh mắt tràn đầy sự sợ hãi và không cam lòng. Huyên Huyên cậu, tại sao chứ? Tôi thì thầm hỏi. Huyên Huyên im lặng một lúc, mới nói, bởi vì cô tài giỏi hơn tôi không chịu nổi. Tôi nhìn thấy cô thì liền cảm thấy bản thân mình chẳng là gì cả. Hóa ra Huyên Huyên là người đứng sau chuyện này. Thật kinh khủng quá, cô ta vậy mà hại cô. Nữ chính ơi, chị không sao chứ? Tôi sửng sốt, không thể tin được cô ấy lại làm thế. Vì vậy, cậu cố tình để động vật vào đây là muốn giết tôi sao? Huyên Huyên gật đầu. Tôi nhìn thấy động vật ở sở thú chạy ra ngoài. Tôi muốn nhân cơ hội này để giết cậu. Nhưng không ngờ cảnh sát lại đến nhanh như vậy. Tôi cảm thấy ớn lạnh trong người. Hóa ra tất cả những chuyện này đều là do cô ta đã lên kế hoạch cẩn thận. Trong đồn cảnh sát, tôi ngồi trong một phòng thẩm vấn nhỏ. Cảnh sát đặt một tách trà nóng trước mặt tôi. Uống chút nước thư giãn chút đi. Tôi gật đầu. Thì thầm hỏi tại sao những con vật đó lại phát điên vậy à? Cảnh sát thở dài một hơi, lấy ra một tài liệu, qua điều tra. Động vật biến đổi là do đã ăn phải thực phẩm bị ô nhiễm, làm chúng trở nên hung dữ lạ thường. Sức tấn công cũng cực mạnh. Chúng tôi đã tra ra được là hàng xóm của cô, Huyên Huyên cố tình mở cửa chung cư và dùng thức ăn để dụ đám động vật đó vào nhà cô. Tôi gật đầu. Thì thầm nói tôi chưa bao giờ nghĩ rằng cô ấy sẽ làm thế với tôi. Cảnh sát thở dài một hơi. Bản chất con người đôi khi là phức tạp như vậy. Nhưng cô không sao là tốt rồi. Chúng tôi sẽ xử lý tốt việc này. Huyên Huyên đã bị cảnh sát tạm giữ, chờ phán quyết của pháp luật. Vết thương trên người tôi tuy đau đớn, nhưng tôi biết cuối cùng tôi cũng đã thoát được khỏi cơn ác mộng này rồi. Bởi vì kết thúc cốt truyện gốc là tôi sẽ bị gấu vồ chết. Huyên Huyên thì được cứu, nữ chính cuối cùng cũng đã an toàn rồi. Tuyệt vời, hy vọng cô ấy có thể bắt đầu lại. Tạm biệt nữ chính nhé. Hy vọng bạn sẽ luôn hạnh phúc, mọi thứ đã thay đổi. Phần bình luận cũng bắt đầu dần dần biến mất trước mắt tôi. Tôi nhận ra, tôi đã không còn là nhân vật bị số phận thao túng nữa rồi.